sơ vụ án số 4, dự án Hysteria, tạm dịch, loạn thần tâm căn. Tất cả thông tin thường lệ được liệt kê trong các tài liệu hồ sơ như ngày tháng, địa điểm, đối tượng, vân vân đã được biên tập lại. Vì vậy, rõ ràng là những thông tin đó sẽ không được viết ra trong tài liệu này. Tôi cho rằng những nghiên cứu này diễn ra vào giữa đến cuối những năm 80 vì họ đã có nhắc về dự án Hysteria ở cuối hồ sơ vụ án số 3. Tuy nhiên, tôi cũng không thực sự chắc chắn. Lời giới thiệu của tiến sĩ Harry Marlowe về dự án Hysteria. Tổ chức tuyệt vời này được thành lập vào đầu lịch sử đất nước chúng ta để điều tra và chống lại những điều huyền bí và siêu nhiên. Chúng ta đã cố gắng hết sức, nhưng chúng ta không thể chống lại những thế lực tàn bạo chỉ bằng những người đàn ông có vũ trang. Một vài dự án đã được tiến hành vào những năm 50 và 60 để tạo ra một chủng người tốt hơn. Một thứ gì đó mà chúng ta có thể sử dụng để chống lại những thứ không thể chống lại bằng cách thông thường. Và thậm chí, ta còn có thể thúc đẩy lợi ích của nước Mỹ trên toàn thế giới. Nhưng họ đã thất bại thảm hại. Những thất bại đã bị đổ lỗi cho tiêu chuẩn đạo đức thời hiện đại, cũng như việc thiếu kinh phí. Tuy nhiên, theo chỉ thị Flint, chúng ta đã được bơm tiền, nguồn lực và sự chấp thuận để cải thiện và nâng cấp con người bình thường, hoặc tạo ra một số loại siêu nhân mới trong nỗ lực bảo vệ đất nước tuyệt vời này. Đây có thể không phải là dự án duy nhất đang được tiến hành lúc này, nhưng đây sẽ là dự án thành công nhất. Dự án Hysteria dựa trên khái niệm về cảm xúc thái quá và các thực thể huyền bí. Những thực thể này, theo cách nói dân dã, là ma. Theo tự nhiên, chúng phát ra nhiều cảm xúc và tín hiệu năng lượng khác nhau liên quan đến cảm xúc. Chúng tôi tin rằng chúng tôi có thể sử dụng điều này để thay đổi sinh lý của con người và cho chúng ta cơ hội nhằm chống trả lại những thế lực gây hại. Chúng tôi có tổng cộng 120 đối tượng, 60 tình nguyện viên và 60 người không phải tình nguyện viên. Một nửa số lượng người trong mỗi nhóm sẽ được truyền hạt P cộng hay còn gọi là hạt huyền bí dương. Trong khi nửa còn lại của mỗi nhóm sẽ được truyền hạt P trừ hay còn gọi là hạt huyền bí âm. P cộng là những cảm xúc tích cực như niềm vui và hạnh phúc được tăng đến mức cực cao, trong khi P trừ là hoàn toàn ngược lại. Chúng tôi đã trích xuất vật chất để truyền vào từng đối tượng. Mỗi mẫu vật chất đều có liên kết đến cảm xúc của thực thể mà nó được lấy ra. Chúng tôi cũng có kế hoạch sử dụng máy P-emitters, phiên bản được điều chỉnh lại của P-Sapper, để bắn vào đối tượng với năng lượng và cảm xúc để kích thích thêm sự thay đổi và tiến triển trong dự án. Điều này sẽ được thực hiện trong một khoảng thời gian hiện tại vẫn chưa được xác định. Chúng tôi đang lún vào những điều chưa được biết đến và tôi không muốn đặt ra những hạn chế vào lúc này. Mọi người phải đọc kỹ các quy trình an toàn và những hướng dẫn trị liệu ở trang sau. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi nào, vui lòng chuyển tiếp cho tôi sau giờ làm việc. Ngoài ra, vui lòng tránh xa các vịnh nghiên cứu huyền bí từ 1 đến 5, những nơi đó dành cho các dự án khác và được phân loại rõ ràng. Tuy nhiên, vui lòng cũng để mắt đến các nhân viên của các dự án khác vô tình đi lạc vào vịnh 6. Dự án của chúng tôi cũng được phân loại như những dự án khác và họ tất nhiên cũng không được phép vào đây. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 1. Lưu ý, tiến sĩ Marlowe đã sử dụng những ghi chú này để viết báo cáo chính thức cho dự án Hysteria, nhưng ghi chú cá nhân của ông vẫn bao quát hơn nhiều và sẽ được lưu trữ vào trong kho lưu trữ. Còn lại 22 trên 30 tình nguyện viên mang P cộng. Còn lại 17 trên 30 người không tình nguyện mang P cộng. Còn lại 12 trên 30 tình nguyện viên mang P trừ. Còn lại 19 trên 30 người không tình nguyện mang P trừ. Tuần đầu tiên của quá trình thử nghiệm đã trôi qua tốt đẹp như mong đợi. Hầu hết các cơ thể của những đối tượng không đạt yêu cầu đều không thể chứa được khi đưa vật chất vào trong hệ thống của họ. Một số ít khác đã bị biến mất khi chúng tôi đưa tín hiệu từ máy P-emitter vào. Những đối tượng bị tử vong do máy phát chỉ đơn giản là chết vì xuất huyết não và được tiêu hủy, trong khi những cái chết do vật chất mang hạt P gây ra thì có kết quả hơn một chút. Có vẻ như vật chất mà chúng tôi đưa vào hệ thống của họ có khả năng giết chết một cơ thể, nếu cơ thể đó quá yếu để chống lại bất kỳ lực nào đang tấn công vào nó.
Tôi định tiêu hủy những cơ thể này, nhưng chúng tôi sớm phát hiện ra rằng các cơ thể sẽ liên tục di chuyển đến các vị trí và địa điểm mới trong các phòng của chúng khi không có ai nhìn thấy. Chúng tôi đã kiểm tra cảnh quay giám sát của từng phòng và phát hiện ra rằng các cơ thể thực sự sẽ đứng dậy di chuyển xung quanh với những chuyển động nhanh, giật cục. Giả thuyết hợp lý nhất hiện giờ trong dự án Hysteria mà bọn tôi có thể nghĩ ra là mỗi xác chết hiện đang bị bán chiếm hữu do một số tác động từ vật chất trong cơ thể của chúng. Nếu bạn cho xác chết biết rằng bạn đã nhìn thấy nó di chuyển, nó thường sẽ dừng những trò hề xác chết lại và sau đó bạn có thể cố gắng giao tiếp với nó. Có vẻ như năng lượng hạt P ban đầu quyết định tâm trạng và tính khí của các ma nơ canh, tên gọi không chính thức của các xác chết. Những con được tiếp xúc với các hạt dương dường như luôn nở nụ cười trên khuôn mặt, cũng như luôn phát ra những tiếng cười. Chuyển động của chúng không hề uyển chuyển, nhưng có cảm giác của sự hăng hái, sốt sắng hoặc vui vẻ trong cái cách chúng tự làm mình hoạt động. Việc nói chuyện với chúng là cực kỳ khó khăn vì chúng nói quá nhanh đến mức không thể hiểu được, hoặc chúng chỉ nói những thứ vô nghĩa. Khi bạn có thể giao tiếp với chúng hành động rất giống trẻ con và có vẻ muốn chơi những trò chơi mà chúng tôi phát hiện ra là những hành động cực đoan hung hăng, thậm chí có thể là ý định giết người. Các hạt âm tạo ra những ma nơ canh hoàn toàn khác. Khuôn mặt của ma nơ canh tiêu cực hoặc là sẽ rất buồn và ủ rũ, hoặc sẽ trở nên dữ tợn và đầy sự đe dọa. Tính cách của ma nơ canh tiêu cực cũng khác nhau tùy thuộc vào việc chúng buồn hay tức giận. Cả hai đều nói chuyện dễ hiểu và nói theo cách chậm rãi, trôi chảy. Ma nơ canh buồn bã di chuyển rất chậm và uyển chuyển, rất giống với một con lười, trong khi ma nơ canh tức giận có chuyển động nhanh và giật cục. Mặc dù lần duy nhất chúng tôi quan sát thấy chúng di chuyển là khi chúng cố gắng tấn công một nhà nghiên cứu hoặc là qua camera giám sát, nơi chúng không di chuyển nhiều. Đúng như mong đợi, ma nơ canh giận dữ, khát máu đến mức nguy hiểm. Ma nơ canh buồn bã là ma nơ canh lý trí nhất trong số 3 loại ma nơ canh và gần như có vẻ còn giống con người nhất. Có thể là do một phần lớn tính cách của con người ban đầu vẫn còn được giữ lại. Chúng tôi đã mang một con ma nơ canh dạng tiêu cực buồn bã đến phòng thử nghiệm để xem liệu chúng tôi có thể sử dụng chúng không. Ma nơ canh là một cậu bé, cậu ấy là một người không tình nguyện, thể chất cực kỳ yếu ớt, được chọn chỉ để xem liệu năng lượng hạt P có thể khiến cậu ấy mạnh hơn không. Và tôi không ngạc nhiên khi thấy cậu ấy đã chết khi được truyền chất. Quay trở lại thì hóa ra ma nơ canh này khá bền. 5 phát súng lục vào đầu, bị đâm xuyên qua và cắt bỏ chân tay không giết chết hoặc ngăn chặn được một ma nơ canh. Đốt cháy có vẻ là cách khả thi duy nhất để xử lý chúng cho đến bây giờ. Mỗi ma nơ canh cũng thể hiện một số khả năng nhất định mà tôi hy vọng cũng sẽ biểu hiện ở các đối tượng sống của chúng ta tại một thời điểm nào đó. Những con dạng tích cực đã bắt đầu thể hiện tốc độ di chuyển trên mức trung bình. Điều này có thể tạo ra một hiệu ứng dư ảnh gây ra sự khó chịu mà chúng dường như sử dụng để làm suy sụp tinh thần. Chú thích từ người dịch: hiệu ứng dư ảnh là hiệu ứng mà ta vẫn nhìn thấy hình ảnh của một sự vật nào đó, kể cả khi đã nhắm mắt lại. Những con dạng tiêu cực tức giận là dạng có thể chất cao nhất trong số các ma nơ canh và có thể chịu rất nhiều thương tích trước khi cơ thể chúng bắt đầu mất dần khả năng chịu đựng. Còn những con dạng tiêu cực buồn bã dường như hoạt động sâu về mặt tâm lý. Chúng dường như có thể gây ra những suy nghĩ và cảm giác muốn tự sát cho một số người xung quanh. Ma nơ canh chắc chắn là một sự tình cờ may mắn của dự án Hysteria. Nó có thể tạo ra một loại giáp hoặc một phương tiện kiểm soát. Tuy nhiên, chúng tôi được giao nhiệm vụ tạo ra các đối tượng sống, nên ma nơ canh sẽ được chuyển đến một nhánh khác để sử dụng cho một dự án trong tương lai. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 2. Không có thêm thương vong. Chúng tôi đã tăng p-emitters cũng như thêm sự tiếp xúc trực tiếp của một thực thể với mỗi đối tượng. Một số đột biến đã được ghi nhận. Một số đối tượng có ánh sáng mờ trong mắt, tuy nhiên bọn tôi không chắc chắn nó có ý nghĩa gì hay sẽ tạo ra điều gì. Một số khác đang cho thấy sự phát triển ở các chi theo cách rất giống với đối tượng 653, người đàn ông sấm sét và mục tiêu Omega. Tôi tin rằng có những thay đổi khác đang diễn ra mà chúng ta chưa thể nhận thấy được.
Về hành vi, chúng tôi cũng nhận thấy một số kiểu đáng chú ý. Những tình nguyện viên mang P cộng dường như hành động hoàn toàn bình thường so với trước khi điều trị, ngoại trừ việc họ không còn ngủ nữa. Chúng tôi không chắc liệu họ đã đạt được sự hài hòa về mặt trao đổi chất đến mức không còn cần ngủ nữa, hay là đã có điều gì đó ngăn cản họ làm như vậy. Chúng tôi sẽ theo dõi họ thêm một khoảng thời gian trước khi hành động. Những người không tình nguyện mang P cộng hành động tương tự như những ma nơ canh dạng tích cực. Họ trở nên quá phấn khích và bắt đầu có dấu hiệu muốn giết người. Tôi đã cho thêm thuốc an thần cấp thấp vào hỗn hợp thuốc của họ để họ không đột nhiên lên cơn kích động. Chúng tôi cũng đã chứng kiến họ thu mình trong góc thì thầm với chính mình. Hầu như mọi tình nguyện viên mang P trừ đều đã thoái hóa thành trạng thái giống như xác sống. Đã đến lúc chúng ta phải cho chúng ăn và mặc quần áo. Một số ít không phải xác sống thì hành động khá bình thường. Mọi đối tượng không tình nguyện mang P trừ đều đã thoái hóa thành trạng thái động vật ngoại trừ một người. Hiện giờ, chúng tôi không có cách nào để giao tiếp với họ. Thật đáng tiếc, nhưng nếu họ cho thấy đủ những dấu hiệu tăng trưởng, thì có lẽ họ có thể sẽ được kiểm soát như những ma nơ canh. Người chưa trở nên giống động vật hoang dã đã cho thấy những dấu hiệu của sự tăng sức bền, sự nhanh nhẹn và khả năng về thần kinh, không có thay đổi nào khác cho đến bây giờ. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 3. Còn lại, 2 trong số 30 tình nguyện viên mang P cộng. Còn lại 7 trong số 30 người không tình nguyện mang P cộng. Còn lại 3 trong số 30 tình nguyện viên mang P trừ. Còn lại 1 trong số 30 người không tình nguyện mang P trừ. Mọi thứ chắc chắn đã tiến triển, cả tốt và cả xấu. Một trong những người không tình nguyện mang P cộng đã giết 2 nhà nghiên cứu và trốn thoát khỏi cơ sở. Lúc đầu, chúng tôi không chắc cậu ta làm điều này như thế nào, nhưng camera giám sát đã cho thấy cậu ta đã phát triển khả năng dịch chuyển tức thời được tìm thấy ở một số thực thể. Tên của cậu bé đây là Chris gì đó. Cậu bé được đưa đến đây cùng với 3 người khác và hiện cả 3 người đó đều là ma nơ canh. Mặc dù đây là một sự cố khó chịu, nhưng đó sẽ không phải là một bước lùi. Chúng tôi có thể đã phạm sai lầm với những tình nguyện viên mang P cộng. Chúng tôi bắt đầu ép họ ngủ vì chúng tôi nhận thấy rằng việc thiếu nghỉ ngơi bắt đầu ảnh hưởng đến họ về mặt thể chất. Tất cả họ đều từ chối ngủ và chúng tôi buộc phải bắt đầu cho họ dùng thuốc an thần. Tất cả bọn họ đều chết trong khi ngủ, ngoại trừ 2 chị em sinh đôi. Khi tôi hỏi tại sao những người khác đều chết, còn 2 chị em bọn họ thì không, họ trả lời rằng đó là vì quái vật không thể bắt được chúng tôi nếu một trong 2 chúng tôi thức để canh khi người kia ngủ. Bằng một cách nào đó, một trong 2 người bọn họ đã chiến thắng được tác dụng của thuốc an thần đủ lâu để cho phép người kia ngủ trong vài giờ. Sau đó họ đổi vai trò cho nhau. Chúng tôi đang cho họ ngủ theo lượt để thích ứng với sự phát triển này. Tuy nhiên, cặp song sinh dường như đang phát triển một loại sức mạnh tâm linh thô sơ nào đó. Chúng tôi còn nhiều người không tình nguyện mang P cộng hơn bất kỳ nhóm nào khác. Cả 7 người trong số họ đều đã trải qua những thay đổi về mặt thể chất. Họ đã phát triển cánh tay dài ra và xương vai của họ giờ đây cũng hơi nhọn hơn. Răng của họ cũng trở nên giống răng nanh hơn. Hành vi kỳ lạ của họ tăng lên, nhưng điều này không là gì so với khả năng mới tìm thấy của họ. Chúng tôi đã tìm thấy họ ngồi cao trên phòng của mình, hoặc thậm chí là bám trên trần nhà. Máy quay chỉ cho thấy họ đi bộ hoặc bò thẳng lên tường một cách dễ dàng. Tôi chỉ có thể đoán rằng năng lượng hạt P bằng cách nào đó đã trao cho họ khả năng thay đổi trọng lực xung quanh mình. Những tình nguyện viên mang P trừ ở trạng thái giống thây ma đều đã chết. Họ cũng không trở lại thành ma nơ canh. Điều này khiến tôi hơi thất vọng. 3 người còn lại đang cho thấy dấu hiệu tăng trưởng về khối lượng cơ, chiều cao và sức mạnh. Vì vậy nhóm này dường như vẫn đang thành công. Cả 3 người đều có vẻ hoàn toàn tỉnh táo, mặc dù họ đã trở nên khá khép kín và chống đối xã hội. Có vẻ như trừ người mà tôi đã đề cập trước đó, thì tất cả những người không tình nguyện mang P trừ hóa động vật đều chết vì những triệu chứng khiến tôi nhớ đến bệnh dại. Phải mất vài ngày nhưng mỗi sáng chúng tôi đều kiểm tra phòng của họ và thấy chúng phủ đầy máu sùi bọt. Không ai trong số họ trở thành ma nơ canh.
Tuy nhiên, người sống sót duy nhất đã thực sự trở thành một siêu nhân. Anh ta có vẻ hoàn toàn bình thường, không có sự phát triển bất thường, không bị biến dạng, nhưng anh ta lại vượt trội hơn một người bình thường về mọi mặt. Tôi rất hy vọng vào những gì anh ta có thể làm cho tổ chức. Tôi chỉ hy vọng rằng sự không tình nguyện ngay từ đầu của anh ta sẽ không gây cản trở gì. Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe, mục 4. Không có thêm thương vong. Đã 8 tháng trôi qua kể từ khi bắt đầu dự án Hysteria, và cuối cùng chúng tôi cũng đã gặt hái được những thành quả của mình. Có vẻ như mọi khả năng tăng trưởng và đột biến cuối cùng đã chậm lại hoặc dừng hẳn, nên giờ đây có rất nhiều lý do để bắt đầu thử nghiệm trực tiếp. Cặp song sinh là những đối tượng sống duy nhất vẫn giữ được đôi mắt lờ mờ sáng. Chúng tôi tin rằng điều này cho phép họ nhìn thấy những thứ mà chúng ta thường không thể nhìn thấy. Có lẽ đó là góc nhìn vào một chiều không gian khác. Hoặc có thể họ có thể nhìn thấy những sinh vật vô hình đối với con người chúng ta. Khả năng ngoại cảm của họ dường như cũng đã có những bước tiến triển thêm. Tuy nhiên có một vấn đề. Họ chỉ có thể hoạt động song song. Những gì họ nói với chúng tôi ngụ ý rằng bất kỳ thứ gì đã giết người tình nguyện viên mang P cộng trước đó đều hoàn toàn có thể giết chết họ nếu một trong hai sử dụng sức mạnh của mình mà không có người kia. Ít nhất thì bây giờ chúng ta đã biết những đối tượng nào phù hợp để tập hợp lại nhằm tái tạo bộ sức mạnh này. Những người không tình nguyện mang P cộng đã trở thành những sinh vật thực sự thú vị. Lần thay đổi cuối cùng của họ rất giống với chính những sinh vật mà chúng ta đang kỳ vọng sẽ có thể chiến đấu được. Vai của mỗi đối tượng đã nhô ra ở những điểm xác định. Cánh tay của họ giờ đây gần như giống hệt với đối tượng 653, những đột biến cực đoan hơn cũng đã xảy ra. Toàn bộ lông trên cơ thể của họ đã rụng hết và giờ họ hoàn toàn chọc đầu. Đầu của mỗi đối tượng cũng đã dài ra thành hình nón và miệng của họ giờ đã kéo dài đến mỗi bên tai. Một hàng răng nhọn thứ hai cũng đã mọc ở cả hàm trên và dưới trong khoang miệng. Tuy nhiên, đột biến đáng chú ý nhất đó là bộ cánh tay thứ hai. Hai cánh tay mọc ra từ phần lưng, hơi cao hơn phần thận và mọc ra ngoài. Chúng dài ra và kết thúc bằng những móng vuốt rất sắc mà hai cánh tay người kia không có. Có vẻ như rất nhiều chất xương được sử dụng để thúc đẩy sự phát triển này đã được lấy từ lồng ngực dưới, nên da và cơ ở khu vực đó đã cứng hơn phần còn lại của cơ thể để bù đắp lại. Tuy nhiên, rất khó để xác định được mức độ thông minh của những người không tình nguyện mang P cộng. Chúng tôi không thể giao tiếp với họ được nữa, nhưng có vẻ như họ sở hữu một cảm quan của động vật để thay thế cho việc đó. Có lẽ chúng ta sẽ thử nghiệm họ bằng các câu đố cơ bản hoặc tăng cường giám sát họ, nhưng tôi thực sự hào hứng cho phần thử nghiệm trực tiếp với họ. 3 người tình nguyện viên mang P trừ đã giới hạn sự phát triển thể chất, cụ thể là chiều cao ở mức cao xấp xỉ 2,4 mét một chút. Họ đã mất hết lông trên cơ thể, giống như những người không phải tình nguyện viên mang P cộng. Tuy nhiên, họ đã đạt được một khả năng chữa lành đáng chú ý. Cụ thể là cơ thể của họ sẽ đầy ra một loại đạn gì đó giúp chữa lành vết thương chỉ trong vài phút. Họ luôn duy trì một bức tường cảm xúc nhưng vẫn khá sẵn lòng hợp tác. Người không phải tình nguyện viên mang P trừ duy nhất còn sót lại vẫn tiếp tục là đỉnh cao của dự án này. Anh ta có thể dễ dàng đánh bại mọi nhà nghiên cứu ở đây trong những ván cờ vua, đã vượt qua mọi bài kiểm tra trí thông minh mà chúng tôi đưa ra cho anh ta và có thể chất vượt trội hơn con người. Mặc dù ban đầu chúng tôi lo lắng rằng anh ta sẽ tức giận với chúng tôi vì đã bị ép buộc tham gia vào dự án này, nhưng hóa ra anh ta khá biết ơn vì đã được biến đổi. Tôi không hoàn toàn để sẵn sàng tin vào điều đó ngay bây giờ, nhưng chúng tôi hiện không thể làm gì nhiều hơn ngoài việc để mắt đến anh ấy. Quá trình thử nghiệm trực tiếp. Chuỗi thử nghiệm trực tiếp đặt một đối tượng sẽ là 2 trong trường hợp của cặp song sinh vào một căn phòng lớn nhưng khép kín với các mảnh đổ nát được mô phỏng, mức độ ánh sáng và các biến số khác để mô phỏng một khu vực chiến đấu thực tế. Các đối tượng sẽ đấu với lực lượng đặc biệt, lính đánh thuê và nhiều người khác được huấn luyện chiến đấu. Những người này sẽ được thông báo rằng họ đang thực hiện một cuộc tập trận bắn đạn thật, mà không có bất kỳ thông tin nào khác về những gì họ sẽ thực sự trải qua. Loại 1.
những tình nguyện viên mang P cộng. Hai người lính được đưa vào căn phòng với cặp song sinh. Những người lính bò qua đống đổ nát, rõ ràng là cố gắng ẩn náu khỏi mối nguy hiểm mà họ không được báo trước. Họ dừng lại khi nhìn thấy cặp song sinh. Cả hai người đàn ông hạ vũ khí xuống và ra khỏi nơi ẩn náu. Đó là một sai lầm chết người. Người lính đầu tiên bị xé toạc từ trong ra ngoài bởi một cơn bão năng lực ngoại cảm được tạo ra ngay bên trong cơ thể anh ta. Người lính còn lại đã bắn một vài phát, nhưng tất cả đã bị một trong hai người song sinh khéo léo đánh bật ra, trong khi người lính đầu tiên bị tấn công đã giết chết đồng đội theo cách tương tự như người đầu tiên. Điều này làm nảy sinh câu hỏi về giới hạn mà rào cản năng lực ngoại cảm của họ có thể hấp thụ. Mọi thứ từ súng ngắn đến lựu đạn đến súng trường phản vật chất đều đã được thử nghiệm, nhưng cặp song sinh ấy có thể hấp thụ tất cả. Dù vậy, ở một số hỏa lực mạnh hơn, cả hai đều phải đồng thời cùng làm mới có thể gây chệch hướng được chúng. Loại 2. Những người không tình nguyện mang P cộng. Một đối tượng được đặt vào trong môi trường với một người lính. Đối tượng nhanh chóng khoanh vùng vị trí của người lính, mặc dù thực tế là anh ta đang ẩn nấp. Đối tượng sử dụng tường và trần nhà để ẩn nấp và tiến hành theo dõi đùa giỡn với người lính trong 1 giờ 53 phút trước khi cuối cùng lao vào xé nát tứ chi của anh ta bằng cánh tay có móng vuốt. Đối tượng đã siết cổ anh ta bằng cánh tay người của mình. Sau đó, đối tượng ăn thịt xác chết trước khi nhiều loại khí được phun vào phòng để vô hiệu hóa đối tượng. Một số thử nghiệm khác được tiến hành với việc đưa thêm nhiều người lính vào môi trường trong khi vẫn duy trì một đối tượng. Trong những trường hợp này, đối tượng sẽ chờ thời cơ và từ từ hạ gục từng người lính một, thường là lao từ trên trần nhà xuống để tấn công và rút lui một cách nhanh chóng và chớp nhoáng. Mỗi khi thử nghiệm chỉ còn lại một người lính, đối tượng vẫn sẽ chờ đợi trước khi cuối cùng kết liễu luôn người này. Các đối tượng có vẻ như có cách tiếp cận giống như mèo đối với mục tiêu của họ. Một đối tượng đã đánh một người lính trong vài phút trước khi rút lui, để rồi lại theo dõi anh ta thêm một lúc nữa. Các đối tượng khác đã dụ những người đàn ông nhìn theo một hướng chỉ để xuất hiện từ một hướng khác, nhưng lại không tấn công. Có vẻ như những đối tượng thích làm con mồi bị mất tinh thần. Bộ cánh tay có móng vuốt chủ yếu được sử dụng để gây thương tích nặng, trong khi bộ cánh tay người sẽ giữ, nắm hoặc siết cổ. Đây cũng là lần đầu tiên chúng tôi thấy chúng thể hiện khả năng tấn công của mình. Loại 3. Những người tình nguyện mang P trừ. Cả 3 bài kiểm tra với 3 đối tượng đều diễn ra theo cùng một cách. Những người lính hoặc một người lính sẽ vào phòng và ẩn núp để trinh sát khu vực. Đối tượng sẽ lê bước đến gần họ, chịu hỏa lực trong suốt khoảng thời gian đó. Đối tượng tiếp cận những người lính hoặc một người lính và tiến hành đập hoặc xé xác họ bằng tay không. Vết thương của đối tượng lành lại sau vài phút và họ có vẻ không hề hấn gì. Những người tình nguyện mang P trừ yêu cầu vũ khí và một nhóm lính lớn hơn để kiểm tra họ. Nhiều loại vũ khí có lưỡi và cùn đã được cung cấp, ngay cả khi phải chống lại những nhóm lính lớn hơn thì có vẻ vẫn không ăn thua gì với các đối tượng. Loại 4. Người không tình nguyện mang P trừ. Ban đầu, bài kiểm tra là để đối tượng đối đầu với một người lính, nhưng anh ta yêu cầu được thêm nhiều người lính nữa vào bài kiểm tra của mình. Yêu cầu này đã được chấp thuận. 8 người lính đã được đưa vào môi trường. Đối tượng tiếp cận họ như thể anh ta là một phần khác của cuộc tập trận và thuyết phục họ rằng có một mối đe dọa khác, nguy hiểm và vô hình trong khu vực. Sau đó, đối tượng sử dụng những năng lực mà trước đây chúng tôi không hề biết. Anh ta sẽ đến gần một người lính và mắt anh ta đảo ngược ra sau đầu trong giây lát, trong khi thì thầm điều gì đó vào tai người lính. Sau đó, người lính sẽ quay lại và bắn một người lính khác, khiến anh ta bị những người lính còn lại bắn vì giết người không rõ nguyên nhân. Đối tượng đã làm điều này nhiều lần để giảm số lượng của họ, trong khi vẫn kể cho họ nghe về nỗi kinh hoàng trong căn phòng này với họ. Khi còn lại 3 người lính, đối tượng đã bẻ cổ 2 người trong số họ trước khi tiếp cận người lính còn lại và thì thầm vào tai anh ta. Sau đó, đối tượng rời xa người lính đang nhìn chằm chằm vào khẩu súng của mình để trở về phòng của đối tượng. Cuối cùng, người lính đã chĩa súng vào đầu và tự sát theo bất kỳ sự chỉ thị nào mà đối tượng có.
Ghi chú nghiên cứu của tiến sĩ Marlowe. Mục 5. Tôi vừa gặp một số người đứng đầu trong tổ chức. Dự án của tôi không chỉ là dự án đầu tiên tạo ra kết quả, mà còn có vẻ là dự án duy nhất ngoài dự án kiến trúc sư tạo ra các đối tượng hữu ích. Tôi đã đạt được rất nhiều uy tín nhờ thành công từ dự án này và sẽ được trao quyền quản lý cho các dự án, thậm chí còn quan trọng hơn trong tương lai. Điều đó nói rằng tôi cần xem xét các thuộc tính và khả năng của các chủ đề mà công việc của tôi đã tạo ra. Hồ sơ cho nhóm đối tượng 14. Tên nhóm: đối tượng 1, đối tượng thử nghiệm, tình nguyện viên mang hạt P cộng. Đối tượng sống sót: 2, tên đã xóa, tuổi 13, cả hai đứa trẻ. Lịch sử: cả hai cô gái đều tự nguyện tham gia dự án sau khi cha mẹ của họ bị bắt quả tang tuồng bí mật ra khỏi tổ chức để bán cho các quốc gia khác. Thỏa thuận là nếu họ tham gia dự án thì cha mẹ họ sẽ được tha. Bây giờ trớ trêu thay, chính vợ chồng họ lại đang được dùng để ngăn cản cặp song sinh nổi loạn. Sức mạnh và khả năng: sức mạnh tâm linh, cả tấn công và phòng thủ. Tầm nhìn được cải thiện, có thể đến các cõi không gian khác. Biệt danh Aegis 1 và Aegis 2. Thông tin bổ sung: cả hai cô gái đều nói về một nhân vật hoặc thực thể sẽ giết họ nếu họ ngủ hoặc sử dụng sức mạnh của mình một mình. Điều này có nghĩa là Aegis 1 và 2 chỉ có thể được sử dụng như một đội thay vì là các cá thể riêng biệt. Tên nhóm: đối tượng 2, đối tượng thử nghiệm, không tình nguyện mang hạt P cộng. Đối tượng sống sót: 7, tên đã xóa, độ tuổi khác nhau từ 19 đến 37. Lịch sử: tất cả những người không phải tình nguyện viên đều được đưa đến từ nhiều nơi khác nhau, bao gồm nơi trú ẩn cho người vô gia cư, viện tâm thần, nhà tù và cả một số vụ bắt cóc. Tất cả các đối tượng hiện có ngoại hình gần như giống nhau, bất kể tuổi tác, giới tính và chủng tộc ban đầu của họ. Sức mạnh và khả năng: đột biến cực đại, phát triển thêm một bộ cánh tay có móng vuốt, cũng như cánh tay người ban đầu đã dài ra. Hàm và răng đã tiến hóa và nâng cấp. Khả năng leo trèo và bám vào tường và trần nhà là cực kỳ tốt. Khả năng nhảy cũng rất ấn tượng. Biệt danh kẻ rình rập. Thông tin bổ sung: kẻ rình rập được đặt tên theo tập tính theo dõi và đùa giỡn với mục tiêu trước khi ra tay kết liễu. Kẻ rình rập cũng có vẻ hoàn toàn hoang dã, nên cần phải tạo ra một phương tiện kiểm soát, hoặc cần phải sử dụng chúng trong những tình huống mà tổn thất dân sự là có thể chấp nhận được. Ngoài ra, không rõ liệu đối tượng đã trốn thoát có trở thành kẻ rình rập hay không. Cậu ta sở hữu một sức mạnh dịch chuyển tức thời mà không có ở những người khác. Tên nhóm: đối tượng thứ 3, đối tượng thử nghiệm, tình nguyện viên mang hạt P trừ. Đối tượng sống sót: 3, tên đã xóa, tuổi 27, 31, 39. Lịch sử: cả 3 đối tượng đều là cựu nhân viên của tổ chức, những người đã tình nguyện tham gia dự án để thúc đẩy chương trình nghị sự của chúng tôi. Sức mạnh và khả năng: tăng chiều cao và khối lượng cơ, khả năng hồi phục rất tốt. Biệt danh Titan 1, Titan 2 và Titan 3. Thông tin bổ sung: cả 3 Titan đều thể hiện sự sẵn sàng và mong muốn sử dụng vũ khí, cả cận chiến và tầm xa, để hoàn thành mục tiêu. Lòng trung thành với tổ chức vẫn có thể được xác nhận. Tên nhóm: đối tượng thứ 4, đối tượng thử nghiệm, không tình nguyện mang hạt P trừ. Đối tượng sống sót: 1, tên đã xóa, tuổi đã xóa. Lịch sử: đối tượng sống sót đã bị đưa đi khỏi nhà riêng vì có nhóm máu khác thường mà chúng tôi muốn xem liệu năng lượng P có thể hợp nhất được hay không. Sức mạnh và khả năng: trí thông minh cực đại, sức bền và tốc độ được cải thiện đáng kể. Sức mạnh là cực kỳ tốt. Biệt danh thiên tài. Thông tin bổ sung: thiên tài là mẫu siêu nhân mà dự án này kỳ vọng sẽ tạo ra ngay từ đầu. Thật ngạc nhiên khi anh ta đến từ nhóm không tình nguyện mang P trừ, nhưng nhóm máu bất thường có thể là nguyên nhân. Thiên tài cần được theo dõi cẩn thận để phát hiện bất kỳ dấu hiệu nổi loạn nào. Lời kết của tiến sĩ Marlowe: tôi đã tạo ra, nếu bao gồm cả Mannequin, thì ta có 7 loại sinh vật mới để tổ chức 440 sử dụng trong mục đích của họ. Tôi coi dự án Hysteria là một thành công lớn. Các sinh vật và những sản phẩm mới này sẽ được chuyển đến chi nhánh hoạt động hiện tại để được điều kiện hóa và phân công thêm. Tôi cũng vừa nhận được thông tin rằng dự án kiến trúc sư là dự án thành công duy nhất khác và họ chỉ tạo ra được một sinh vật. Thật buồn cười, thật sự buồn cười.
Tôi nghĩ mình sẽ nghỉ ngơi vài tháng, một kỳ nghỉ xứng đáng trong khi chờ hướng dẫn cho dự án tiếp theo. Và đó là nơi mọi chuyện kết thúc. Nhân tiện, lại là tôi. Bí mật đây. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ dùng không gian này để giải quyết một vài vấn đề và thậm chí chỉ để cung cấp cho mọi người thêm hiểu biết về tình hình. Trước hết, một số người đã hỏi tôi tại sao tôi không chia sẻ thư mục. Sau đây là trích dẫn trực tiếp của tôi từ hồ sơ số 1. Đây có thể không phải là điều tuyệt vời nhất để nói, nhưng tôi nghĩ tôi sẽ giữ lại những thứ này. Lý do đầu tiên của tôi là tôi thực sự không biết mình đang đối phó với ai hoặc với cái gì. Nếu tôi gặp rắc rối vì chia sẻ những thứ này, thì tôi muốn chỉ mình tôi là người duy nhất gặp rắc rối. Tôi không muốn gây nguy hiểm cho subreddit yêu thích của mình ở bên này của cái máy bay Ethereal. Lý do thứ hai của tôi kém cao quý hơn một chút. Tôi có thứ mà theo nghĩa đen tôi tin là không ai khác có cả. Những người đam mê kinh dị và những kẻ nghiên cứu sinh vật bí ẩn sẽ giết tôi để có được thứ mà tôi đang có. Có thể nói tôi giống như đứa trẻ có được trò chơi Pokemon mới trước mọi người tận 1 năm. Ý tôi là nếu mọi thứ trở nên tồi tệ, hoặc nếu tôi cảm thấy mình có thể mất thông tin, tôi có thể tải lên hàng loạt, nhưng hiện tại tôi đang nắm giữ chìa khóa của vương quốc. Tôi xin lỗi và hy vọng bạn hiểu. Sau đó, tôi tiết lộ rằng thực ra tôi đang gặp phải những điều kỳ lạ với tệp này. Một số người đã hỏi tôi có bao nhiêu hồ sơ vụ án và tôi không bao giờ đưa ra câu trả lời chính xác một cách thẳng thắn. Đó là vì nó liên tục thay đổi. Số lượng hồ sơ vụ án trong đó thay đổi thành một số lượng khác nhau mỗi lần tôi thoát và nhập vào. Trên hết, tôi đã nhận thấy hồ sơ vụ án đã bị chuyển đi tùm lum. Đây không phải là điều dễ dàng nhất để nhận ra vì các hồ sơ vụ án không có một cái tên độc đáo nào, nhưng bất kể ra sao thì tôi đã thấy sự thay đổi theo thứ tự. Và trên hết, tôi không thể không nhận thấy rằng thứ tự của các hồ sơ vụ án dường như là có chủ ý cho đến thời điểm hiện tại. Một số người suy đoán rằng có ai đó hoặc thứ gì đó có thể đang cố tình di chuyển các tập tin này, rằng nó có thể sử dụng một số loại hệ thống lưu trữ chưa từng được tìm thấy trong các thiết bị dân sự. Hoặc thậm chí lý do duy nhất tôi có các tập tin này ngay từ đầu là để tiết lộ cho các bạn để tổ chức có thể đánh giá phản ứng của các bạn đối với hành động của họ. Tôi thực sự không biết, vẫn chưa đủ thông tin. Tôi đã ngắt kết nối máy tính xách tay chứa tập tin để xem liệu có ai đó sử dụng Internet để thay đổi nó không. Tôi cũng đã có một số cuộc trò chuyện thực sự tốt với một số bạn trong phần bình luận. Nếu bạn chỉ đang xem những điều này, hoặc nếu bạn đã ở đây từ đầu và chưa đọc bình luận, tôi khuyên bạn nên suy nghĩ về điều đó. Tôi đưa ra rất nhiều ý kiến cá nhân của mình trong phần bình luận, cũng như tham gia vào suy đoán cùng với mọi người khác. Thật thú vị khi nhận được quan điểm của những người khác về những hồ sơ vụ án này. Một điều nữa cần đề cập là bản thân các tệp không phải là văn bản đánh máy. Chúng là ảnh chụp các tài liệu viết tay. Chữ viết tay trên các tệp này có thể khá khó đọc và mất thời gian để tải lên. Ngoài ra, nếu bạn thấy các từ bị lặp lại, lỗi chính tả, những thứ như tôi sử dụng từ tác dụng thay vì từ ảnh hưởng, thì đó là vì tôi cũng thường sao nhãng đến một điều gì đó khi gõ những tệp này. Có thể là nhạc, trò chơi điện tử hoặc phim. Tôi đã hơn một lần thấy mình lỡ lời vì vừa nghe vừa gõ. Vì vậy, tôi xin lỗi trước về điều đó. Tôi dự định sẽ từ từ xem lại những tệp này và chỉnh sửa các lỗi ngữ pháp của mình. Và trước khi tôi quên, một trong những hồ sơ vụ án có vẻ có tiêu đề là Hoffer. Tôi cũng đã đề cập đến điều đó trong phần bình luận và có lẽ cần phải nói trong bài đăng. Hồ sơ Hoffer thực sự là một trong những thứ khiến tôi nhận thấy rằng ngay từ đầu các hồ sơ đang bị di chuyển. Với điều đó, tôi chúc bạn một ngày tốt lành, no sleep. Tôi mong được gặp bạn trong phần bình luận. Như mọi khi, hãy giữ an toàn nhé. Peace out.